Vì sao, em đẹp hơn ánh sao của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải lại ngọt ngào hơn cả Cẩm Y Chi Hạ. 3 chiêu thức, sát thủ, phá vỡ khuôn mẫu về các cặp đôi trên màn ảnh. Bộ phim Em đẹp hơn ánh sao của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã phá vỡ công thức phim tình cảm ngọt ngào quen thuộc với cặp đôi ăn ý, từ những căng thẳng nơi công sở khi cùng nhau khởi nghiệp đến vẻ đẹp mơ hồ khi che ô cho nhau trong đêm mưa. Tình yêu trưởng thành không còn cần kịch bản chuộc lỗi mà là những tia lửa của sự xung đột giá trị. Đằng sau 331 lượt tìm kiếm thịnh hành trên Internet là khát vọng mới của khán giả về một tình yêu kiểu cùng nhau mạnh mẽ hơn. Vì sao, Em đẹp hơn ánh sao của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải lại ngọt ngào hơn cả Cẩm Y Chi Hạ. 3 chiêu thức, sát thủ, phá vỡ khuôn mẫu về các cặp đôi trên màn ảnh. Hashtag thăng STARYNIGHTMOON đã chứng kiến lượng người xem tăng vọt, liên tục đứng đầu danh sách hashtag phim truyền hình trên Weibo và tạo ra hơn 331 chủ đề thịnh hành trên toàn mạng Internet. Những con số này là bằng chứng trực tiếp cho sức hút gần như không tưởng mà cặp đôi mới nổi Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã tạo ra trong không gian mạng. Khi You Are More Beautiful Than Starlight được phát sóng đồng thời trên đài truyền hình Hồ Nam, Tencent Video và Mango TV, phim đã đạt rating toàn quốc CSM là 1,04% và thị phần 5,27%, đứng đầu trong số các kênh truyền hình vệ tinh cấp tỉnh. Điều này không chỉ giúp phim trở thành một trong những bộ phim truyền hình có rating cao nhất ra mắt trên màn ảnh rộng năm 2024 mà còn ngay lập tức biến thăng STARYNIGHTMOON thành một thuật ngữ được sử dụng thường xuyên trên mạng xã hội. Điều đáng chú ý là trước đó, thế giới phim ghép đôi của Đàm Tùng Vận đã thiết lập 2 đỉnh cao không thể vượt qua. Một là Cẩm Y Chi Hạ năm 2019, đóng cùng Jen Chelen, cặp đôi được biết đến với biệt danh 6 nhân 1 cân tôm, với bối cảnh độc đáo của Louis và Joan Jingxia, một tiểu quý tộc keo kiệt và một nữ cảnh sát tham lam, vẫn đang được bàn tán sôi nổi trên các nhóm đa bần. Cặp đôi còn lại là Tiến Lên năm 2020, đóng cùng Song Wei Long, cặp đôi Chiên Linh với mối tình lãng mạn có phần loạn luân, đạt tỷ lệ người xem toàn quốc 1,17%, tràn đầy sức mạnh chữa lành của những mối liên kết cảm xúc sâu sắc. Vậy câu hỏi đặt ra là, đối mặt với hai chuẩn mực về độ ngọt ngào này, tại sao Em đẹp hơn ánh sao của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải vẫn vượt qua được chúng, thậm chí khiến nhiều khán giả phải thốt lên, sự ngọt ngào mà chúng ta từng yêu thích giờ không còn ngon như xưa nữa. Điều gì ở làn sóng ngọt ngào mới này lại có thể làm lung lay những cặp đôi kinh điển đã đạt đến đỉnh cao huyền thoại, sự đảo ngược tính cách, một sự tiến hóa về mặt thẩm mỹ từ người bảo vệ sang cùng nhau sát cánh. Nhìn lại những vai diễn cặp đôi trước đây của Đàm Tùng Vận trên màn ảnh, dù là Nguyên Kim Hạ trong Cẩm Y Chi Hạ hay Lý Kiên Kiếm trong Tiến Lên, tất cả đều mang một logic cốt truyện về được cứu rỗi hoặc được chữa lành ở các mức độ khác nhau. Mặc dù Nguyên Kim Hạ thông minh và hoạt bát, nhưng vị trí cảnh sát cấp dưới của cô ở Lục Môn đồng nghĩa với việc luôn có khoảng cách về địa vị và giai cấp giữa cô và Lục Nghệ, một thành viên của cận vệ hoàng gia. Lý Kiên Kiếm như một tia nắng nhỏ trong gia đình, đã chữa lành cho Lăng Tiêu, người đang gánh chịu những tổn thương từ gia đình cũ. Mô hình cảm xúc của họ nghiêng về dòng chảy một chiều, cho và nhận. Ngược lại, Di Sinh trong Em đẹp hơn sao lại thể hiện một hình ảnh hoàn toàn khác ngay từ đầu. Cô là một phụ nữ trẻ đang vật lộn ở Bắc Kinh, không muốn chấp nhận cuộc sống công sở ngột ngạt và cạnh tranh khốc liệt. Sau khi phải đối mặt với sự đàn áp từ cấp trên và sự xa lánh từ đồng nghiệp, cô kiên quyết từ chức để bắt đầu công việc kinh doanh riêng. Quyết định này đã vượt lên trên hình ảnh thụ động của các nhân vật nữ truyền thống chờ đợi sự cứu rỗi. Khi Di Sinh đứng trước nhà đầu tư Han Tinh với đề án dự án chăm sóc sức khỏe bằng trí tuệ nhân tạo, cô không cầu xin lòng thương hại, mà đang chứng minh giá trị của mình. Han Tinh không bị thu hút bởi vẻ ngoài đáng thương của cô, mà là bởi công nghệ cốt lõi và tầm nhìn của cô về triển vọng tương lai của ngành. Mối quan hệ, sức mạnh song hành này hoàn toàn đảo ngược cấu trúc quyền lực của các mối quan hệ tình cảm truyền thống. Di Sinh và Han Tinh là đối tác kinh doanh, những người bạn đồng hành cùng nhau theo đuổi sự nghiệp đến cùng. Tình cảm của họ nảy nở từ sự trân trọng lẫn nhau và phát triển qua những thành công chung. Việc Han Tinh đầu tư vào các dự án của Di Sinh là một quyết định kinh doanh hợp lý. Di Sinh chấp nhận sự giúp đỡ của Han Tinh trong khi vẫn duy trì sự độc lập và quyết đoán của mình. Điều người xem thấy không phải là ông CEO độc đoán chiều chuộng tôi, mà là chúng tôi cùng nhau trưởng thành. Mối quan hệ trưởng thành dựa trên những giá trị chung này tạo cảm giác vững chắc và đáng tin cậy hơn, đáp ứng chính xác nhu cầu tự hoàn thiện bản thân sâu sắc của phụ nữ công sở hiện đại. Tương tác nâng cao, một biểu hiện tinh tế của tình yêu trưởng thành. Nếu như chuyện tình lãng mạn trong Under the Power diễn tiến qua những khoảnh khắc ngọt ngào, giản dị như trú mưa dưới mái hiên và những nụ hôn trên sân thượng, thì Em đẹp hơn ánh sao lại chơi một trò chơi mơ hồ tinh tế hơn. Những tương tác giữa Di Sinh và Han Tinh thường diễn ra trong những tình huống tưởng chừng không liên quan như đàm phán kinh doanh và hợp tác kỹ thuật, nhưng chúng lại khéo léo tạo nên sự căng thẳng từng lớp. Cảnh kinh điển nhất chắc chắn là cảnh họ cùng nhau che ô trong một đêm mưa.
chỉ có vài lời thoại, vài ánh nhìn trao đổi và một bầu không khí tinh tế mơ hồ bao trùm cơn mưa. Han Tinh cầm ô, Di Sinh khẽ rụt vai, cả hai cùng bước đi trên con phố ướt bóng của họ trải dài dưới ánh đèn đường. Việc truyền tay nhau cán ô, sự chạm nhẹ của tay áo, những hành động tinh tế này được máy quay ghi lại và phóng đại, trở thành phương tiện hoàn hảo để truyền tải cảm xúc. Khán giả không cần được nói họ đang yêu nhau, mà thay vào đó họ cảm nhận và tưởng tượng những cảm xúc đang âm thầm nảy nở thông qua chính hình ảnh. Ảnh hưởng của phong cách thẩm mỹ tiết chế này đã được chứng minh rõ ràng nhất trên mạng xã hội. Các nền tảng video ngắn tràn ngập những phiên bản do người hâm mộ tự làm về cảnh đêm mưa, với vô số cư dân mạng thêm vào những dòng chú thích lãng mạn khác nhau cho vài phút phim ngắn đó, biến tình yêu tưởng tượng trở thành một phần quan trọng của trải nghiệm xem phim. So với những biểu hiện cảm xúc quá lộ liễu và kịch tính của các cặp đôi trước đây, cách tiếp cận có chủ ý này thực sự đã kích thích cảm giác tham gia và hòa mình mạnh mẽ hơn ở khán giả. Bộ phim cũng có nhiều lời nói bóng gió trong các cảnh kinh doanh. Ví dụ, khi Han Tinh nói với Di Sinh, "Tôi tin tưởng vào phán đoán của anh." Câu nói này trong bối cảnh công sở thể hiện sự tin tưởng của nhà đầu tư vào doanh nhân, nhưng về mặt cảm xúc, nó hàm ý sự trân trọng và ghi nhận vượt xa mối quan hệ đối tác. Câu trả lời của Di Sinh, "Tôi sẽ không làm anh thất vọng", vừa là lời hứa vừa là lời thú nhận. Sự pha trộn khéo léo giữa tính chuyên nghiệp và sự mơ hồ trong lời thoại khiến tình yêu trưởng thành trở nên vừa lý trí vừa cảm động, nâng cao hiệu quả sản xuất. Cách tiếp cận hai hướng để tạo cảm giác và không khí môi trường làm việc chân thực. Mặc dù một số nhà phê bình cho rằng You're More Beautiful Than Starlight thiếu tính thực tế trong các chi tiết môi trường công sở, ví dụ việc miêu tả cuộc họp cổ đông của một công ty niêm yết bị coi là thiếu chuyên nghiệp, nhưng không thể phủ nhận rằng loạt phim này thể hiện sự đổi mới trong việc lựa chọn chủ đề chăm sóc sức khỏe dựa trên trí tuệ nhân tạo, so với việc tập trung đơn điệu vào thời trang, quảng cáo và quan hệ công chúng trong các bộ phim truyền hình đô thị trước đây. Việc kết hợp chăm sóc sức khỏe và trí tuệ nhân tạo mang đến một bối cảnh tương đối mới mẻ cho câu chuyện. Quan trọng hơn, kỹ năng tạo dựng bầu không khí của đạo diễn thực sự đáng chú ý. Những cảnh quay cận cảnh thường xuyên ghi lại những biểu cảm nhỏ nhất của nhân vật, ánh mắt dịu dàng thoáng qua của Han Tinh khi nhìn Di Sinh, cái mím môi vô thức của Di Sinh trên bàn đàm phán. Những miêu tả tinh tế này khiến thế giới nội tâm của các nhân vật trở nên sống động và dễ đồng cảm. Sự cân bằng giữa cốt truyện kinh doanh và cốt truyện tình cảm cũng được duy trì hoàn hảo, ngăn không cho cốt truyện nào bị lấn át bởi cốt truyện kia. Dữ liệu cho thấy sự tận tâm trong sản xuất đã mang lại phản hồi tích cực từ thị trường. Người đẹp hơn sao luôn giữ vị trí cao trên bảng xếp hạng truyền hình trong suốt thời gian phát sóng, duy trì được sự nổi tiếng ngay cả khi phải cạnh tranh với những đối thủ mạnh như Thi Ca Dài 2. Sự ăn ý giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận được coi là yếu tố then chốt. Một nhà bình luận nhận định rằng ngay cả khi cốt truyện có những điểm yếu, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận vẫn là một cặp đôi hoàn hảo. Ngay cả khi cốt truyện có một số điểm yếu hoặc được thực hiện kém, điều đó cũng không ảnh hưởng đến sự nổi tiếng của bộ phim. Hiệu ứng lan tỏa của cảnh Phong Thần không thể bị đánh giá thấp. Cảnh đêm mưa không chỉ trở thành một cảnh nổi tiếng trong phim mà còn lan truyền mạnh mẽ trên các nền tảng video ngắn, tạo nên một làn sóng xem phim liên tục mới. Kiểu bùng nổ chủ đề đạt được thông qua hiệu ứng hình ảnh và sự cộng hưởng cảm xúc chính là một trong những phương pháp hiệu quả nhất trong tiếp thị phim truyền hình hiện đại. Con đường tiến hóa của vũ trụ CP của Đàm Tùng Vận so sánh theo thời gian 3 bức tranh cặp đôi kinh điển của Đàm Tùng Vận cho thấy một quỹ đạo tiến hóa thẩm mỹ rõ ràng. Sức hấp dẫn của bộ phim 6 nhân dân tệ một cân tôm nằm ở sự tương phản giữa tính cách các nhân vật và sự căng thẳng kịch tính của cốt truyện trong bối cảnh lịch sử. Hành trình của Lỗ Nghệ và Nguyên Kim Hạ từ chỗ ghét nhau đến mối quan hệ sống còn đầy rẫy những biến cố bất ngờ. Sự ngọt ngào của họ nằm ở tình yêu lãng mạn cổ điển, ở lòng dũng cảm vượt qua rào cản giai cấp và ở nét duyên dáng giản dị của cặp đôi tiết kiệm. Nay, ngay cả nhiều năm sau, chính sự ngọt ngào đó vẫn giúp Cẩm Y Chi Hạ đạt được thành tích 3 lần liên tiếp đứng đầu bảng xếp hạng truyền hình vệ tinh tỉnh khi được phát lại vào năm 2025. Lý Kiến Kiến và Lý Tiêu là sự kết hợp sâu sắc giữa câu chuyện gia đình và các vấn đề xã hội. Hành trình cảm xúc của Lý Kiến Kiến và Lý Tiêu, từ hai anh em không cùng huyết thống đến những người yêu nhau cùng chữa lành vết thương lòng, chạm đến những chủ đề nhạy cảm như gia đình gốc gác, tổn thương tâm lý và ranh giới đạo đức. Sự ngọt ngào của họ nằm ở mối liên kết sâu sắc, ở sự chuộc lỗi lẫn nhau sau nỗi đau trưởng thành và ở vẻ đẹp cấm kỵ của gia đình trở thành người yêu. Trong suốt thời gian phát sóng, bộ phim luôn đạt tỷ lệ người xem cao, thậm chí vượt quá 2,3% trong dữ liệu chưa qua chỉnh sửa. Thành công của Em Đẹp Hơn Ánh Sao, Tình Yêu Bất Diệt nằm ở việc nắm bắt chính xác nhịp đập cảm xúc của thời đại chúng ta. Trong thời đại thức tỉnh ý thức nữ quyền và sự nhấn mạnh liên tục vào giá trị độc lập, khán giả không khao khát những câu chuyện cổ tích về hoàng tử giải cứu lọ lem, mà là sự va chạm đầy sức hút giữa hai cá nhân hoàn chỉnh đang đi trên con đường riêng của mình.
Tình yêu của Di Sinh và Han Tinh được xây dựng trên sự nghiệp chung, giá trị tương đồng và sự giao thoa trí tuệ, mô hình, tình yêu trí tuệ này chính xác là kiểu quan hệ mà giới tinh hoa thành thị hiện đại khao khát. Từ góc độ ngành công nghiệp điện ảnh, đây không chỉ là bước tiến trong việc tạo dựng các cặp đôi lãng mạn mà còn là một bước phát triển đáng kể trong việc khắc họa nhân vật nữ. Di Sinh không còn là một người phụ thuộc vào đàn ông, mà là một cá nhân chủ động, độc lập, chịu trách nhiệm về những lựa chọn của mình. Khi cô ấy nói trong phim, giá trị của tôi không được định nghĩa bởi vị trí của tôi, vô số phụ nữ làm việc ngoài đời thực đã tìm thấy trong mình tấm gương phản chiếu cảm xúc của chính họ. Sự đồng cảm sâu sắc giữa nhân vật và khán giả chính là lý do cơ bản giúp Em đẹp hơn ánh sao, biển sao vượt qua được tác phẩm tiền nhiệm và tạo nên làn sóng mới của thể loại phim tình cảm, lãng mạn. Thiết kế nhân vật đồng đều, tương tác tinh tế và chất lượng sản xuất cao, ba yếu tố này kết hợp tạo nên một sức mạnh tổng hợp mạnh mẽ, cuối cùng mang lại cho Star Woman Unparalleled một lợi thế cạnh tranh độc đáo. Khi Đàm Tùng Vận tiến bộ từ vai Nguyên Tỷ trong phim cổ trang và Lý Kiến Kiếm trong phim Gia Đình đến vai Cửu Tinh trong phim Công Sở, các kiểu tình yêu mà cô thể hiện cũng phát triển song song. Mỗi kiểu ngọt ngào đều mang dấu ấn đương đại độc đáo của riêng mình, và bộ phim mới nhất này đã hoàn toàn chạm đến trái tim khán giả ngày nay. Bạn thích cặp đôi nào nhất trong số các cặp đôi màn ảnh của Đàm Tùng Vận? Là cặp đôi trong phim cổ trang Lục Nguyên Kim Tôm, Kiên Linh hay Ngũ Dương Bết Định? Hãy chia sẻ khoảnh khắc bạn trở thành fan của anh ấy trong phần bình luận nhé!